tôi là bác sĩ Phan Gia Quan rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng tôi sẽ bàn với quý vị về cái ngành y khoa và làm sao mà chúng ta vào được một cái trường y khoa. Thì quý vị cũng biết rằng là cái ngành y khoa là một cái ngành mà tương đối cho chúng ta có cái sự an ninh về nghề nghiệp hoặc là job security. Thì cái ngành này thường thường ít khi thất nghiệp, cho nên có rất là nhiều người muốn vào một cái ngành về y khoa, nhưng mà không chỉ là phải ra bác sĩ để mà làm việc trong cái ngành y khoa, chúng ta còn có những cái ngành khác. Và chút xíu nữa đây đó thì là Đạt và Mai sẽ bàn thêm với chúng ta về những cái ngành khác vẫn trong cái nền y khoa. Thì Mai Nguyễn và Đạt Nguyễn là hai sinh viên y khoa năm thứ nhất tại Baylor College of Medicine, và hôm nay sẽ đến với bàn với chúng ta về cái cuộc sống hoặc là và cái cách để mà vào trường y khoa. So you guys are both first year in medical school, right? Yeah. Yes. Okay. And so, Đạt, what's medical school like first year? There's a lot of studying involved. There's a lot of studying. Yeah. Vâng. Thưa quý vị, thì là tôi mới hỏi Đạt là như vậy thì là năm đầu tiên tại trường y khoa thì như thế nào? Thì anh nói là có rất là nhiều bài để mà học. Mà thì Mai, same feelings or what? Yeah, it's a lot of adapting because it's a lot more work than we're used to. Like in college and in high school, it wasn't as bad. So it's a lot more time studying and a lot less time with friends and stuff. So is it fun still in med school? It still is. I mean, you still find time to have fun and like you have time with your classmates and stuff, but there's a lot more studying involved than there is playtime. Vâng. Thưa quý vị, thì là ý kiến của cô Mai đó rằng là cái năm đầu tiên y khoa, trường y khoa nhất là tại Baylor College of Medicine đó, thì là cái khác biệt là phải học nhiều hơn, nhiều bài hơn. Tuy có thời gian để mà thư giãn chút xíu, nhưng mà đa số là phải học nhiều hơn. Thì chúng tôi muốn biết rằng là không biết đi học như vậy thì là có những cái điểm nào mà hai sinh viên y khoa này thích về cái trường y khoa, hoặc là những điểm gì mà họ không thích khi họ vào được trường y khoa. So what are the things that you like and don't like about medical school? Đạt, how about you first? So I mean, we're finally getting to start learning more relevant things. It's just that sometimes it's not always what we want to learn. For example? For example, so like, you know, we want to learn to be doctors, but then they teach us like, I guess, other skills that we don't think is so useful right now. Yeah, before you learn to walk, you must learn how to crawl first, right? Yeah. Vâng, thưa quý vị, thì là ý kiến của anh Đạt thì là năm đầu tiên đó thì là Đạt thấy là đôi khi đó thì là muốn học ra bác sĩ, nhưng mà phải trước khi ra được bác sĩ là phải học những cái thứ mà nhiều khi mình lại không muốn học. Thí dụ như là muốn học chữa bệnh nhưng mà chưa chữa bệnh là phải học những thứ khác, nhiều khi lại không có thấy được là cái tầm mức quan trọng của nó đối với cái ngành y khoa. Còn Mai thì sao? How about you, Mai? Kind of the same, but it's for Baylor that you get to do a lot of cool stuff in medical school. Like we get to dissect cadavers, so that's pretty cool. I don't like reading. All the reading we have to do, all the memorizing the different parts of the body isn't so fun, but like actually being in lab and getting to cut is really cool. Thì thưa quý vị, đối với cô Mai thì là cái vấn đề mà cần phải học thuộc lòng những cái bài vở thì là hơi nhức đầu, hơi mệt một chút xíu. Chứ còn học về cơ thể học thì là một cái lớp mà cô thích, là tại trong cái phòng thí nghiệm thì chúng ta có thể học về những cái cơ bắp và những cái bộ phận khác nhau trong cơ thể của người ta. Thì so are there anything else to do other than studying? Do you do anything else other than in being in the labs, being at the lectures? What else do you do as a first year medical student? There's a lot of organizations you can join, like especially specialties. Like if you know what kind of specialty you want to go into, you can join the organization, like for cardiology, GI, things like that. And if not, there's also organizations like there's an Asian Pacific organization at Baylor for medical students. Right? APAMSA, right? Yeah, APAMSA. And there's orgs like that you can join too. So, and like you can do volunteer work with them, you can go out and do health fairs and stuff like that. So there's always something to do. Vâng, thưa quý vị, thì là Mai cũng cho biết rằng là tại trường đại học Baylor College of Medicine thì là cũng có những cái cơ hội khác để mà ngoài cái vấn đề học hành. Ví dụ như nếu như mà những ai mà biết trước là mình sẽ đi vào cái ngành gì thì có những cái hội về những cái ngành đó và chúng ta có thể vào những cái hội đó để tìm hiểu thêm, hoặc là có những cái hội sinh viên Á Châu
tại trường y khoa thì họ có những cái hoạt động cộng đồng như là tổ chức về cái hội chợ y tế chẳng hạn, thì là đó đều là những cái vấn đề thiện nguyện mà người ta có thể làm. So Đạt, are you in any kind of organization or clubs at medical school? I'm not in any organizations at the Okay, moment, but so you're a bookworm for now, yes. But I do take other electives that they teach us, like they're optional electives. So I'm in, like, we're actually both in one elective right now for space medicine, and so they basically teach us like some of the things that I guess NASA has to deal with, like the medicine that they have to deal with for astronauts. In space. Yeah, in space. Yeah. And So what are some of the things that people have to deal with in space? So for one, like I guess the metabolism and everything up there is different. So you lose a lot of bone mass and bone density when you're in space because you don't have as much resistance. So they have to factor that into like the daily life of when they're the astronaut in space. So they have to do a lot of exercises, like a couple hours a day, versus like down here you can just do like 1 hour a day and that's plenty. But up there they have to do several hours a day. Vâng, thưa quý vị, thì là anh Đạt thì cho biết rằng là ngoài cái vấn đề mà gia nhập vào những cái hội khác nhau thì là có những cái lớp mà không có coi như là cái lớp mà chúng ta có thể chọn để mà đi học, chứ không có nhất thiết là phải cần phải học những cái lớp đó trong năm đầu tiên. Thì anh đã chọn về cái học về y khoa mà ngoài không gian. Thì đối với những cái phi hành gia thì những căn bệnh như thế nào thì anh cũng cho biết là thí dụ như mà chúng ta ở ngoài không gian thì là có những căn bệnh là thí dụ như xương của chúng ta sẽ bị mềm đi hoặc yếu đi, là tại vì chúng ta không có cái sự sức hút của quả đất, thì người ta phải có những cái tập thể dục khác nhau, và tập thể dục nhiều hơn là khi ở dưới trái đất chẳng hạn. Thì đó là một trong những cái lớp mà người ta cho cái sinh viên y khoa năm thứ nhất chọn. Thì trong cái phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ bàn thêm về cái cách làm thế nào để mà vào được một trường y khoa. Thì chương trình của chúng tôi đến đây tạm ngưng trong giây lát, thưa quý vị.